Xin chào mọi người, mình là Ellie Nhung. Trong video hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi dạo qua những điểm đặc trưng và đẹp nhất của thành phố Copenhagen này. Từ quảng trường vua mới lộng lẫy tới khu cảng Nyhavn đầy sắc màu, băng qua cây cầu hiện đại và kết thúc tại chợ ẩm thực sôi động bên sông. Nếu bạn đang lên kế hoạch du lịch Copenhagen hay đơn giản là muốn tận hưởng một hành trình thư giãn qua màn ảnh nhỏ thì hãy cùng mình bắt đầu chuyến đi này nhé! Nhà mình bay từ Pisa đến Copenhagen bằng Norwegian Airlines. Giữa Pisa và Copenhagen cách nhau khoảng 1.336 cây và thời gian bay là 2 tiếng 15 phút. Copenhagen là thủ đô của Đan Mạch và là thành phố lớn nhất ở khu vực Bắc Âu. Phía đằng xa kia có rất nhiều cối xay gió ở trên biển kìa mọi người. Nhà mình vừa hạ cánh ở sân bay Copenhagen xong. Chuyến đi này thì nhà mình chỉ có một ngày để khám phá thành phố Copenhagen vì tối nay nhà mình lại phải bay về Đức rồi. Thế nên bây giờ nhà mình sẽ đi kiếm chỗ để gửi vali này. Xong sau đó thì sẽ đi tàu điện ngầm vào trong thành phố và khám phá một vài địa điểm đặc trưng của thành phố này. Sân bay này khá là rộng nha mọi người. Và theo như mình tìm hiểu thì chỗ gửi vali ở nhà đỗ xe P4 đối diện cổng vào của Terminal 2. Nhà mình chọn gửi 24 tiếng với giá 100 kron, tức là khoảng 395.000 đồng. Và đúng lúc tàu điện ngầm tới rồi mọi người. Nhà mình đi tàu từ sân bay vào trong trung tâm thành phố bằng tàu M2 mất khoảng 15 phút. Và giá vé một chuyến cho một người lớn là 30 kron, tức là khoảng 119.000 đồng. Mọi người có thể mua vé ở mấy cây bán vé ngay trong sân bay và có thể trả bằng thẻ hoặc bằng tiền mặt cũng được. Thành phố này chỉ có 4 đường tàu điện ngầm thôi nên cũng khá là dễ đi à. Chúng ta bắt đầu hành trình tại Kongens Nytorv, hay còn gọi là quảng trường mới của nhà vua. Đây là một trong những quảng trường lớn và quan trọng nhất ở Copenhagen, được xây dựng từ thế kỷ thứ 17 bởi vua Christian. Ngay từ khi đặt chân tới đây, bạn sẽ cảm nhận được sự hào hoa của một thành phố châu Âu cổ kính. Bao quanh quảng trường là những tòa nhà cổ kính uy nghi, từ nhà hát hoàng gia đến khách sạn, lừng danh. Ở giữa quảng trường là bức tượng cưỡi ngựa của vua Christian, người đã biến nơi đây thành trung tâm đô thị đúng nghĩa đầu tiên của Copenhagen. Ở ngay chỗ quảng trường này có một cửa hàng bán hot dog, mình sẽ mua thử để ăn xem sao nha. Nếu có một món ăn đường phố nào đó được xem là quốc hồn quốc túy của Đan Mạch thì chắc chắn phải kể đến hot dog đỏ. Khác với hot dog kiểu Mỹ, phiên bản Đan Mạch có chiếc xúc xích dài hơn, mảnh hơn và đặc biệt là màu đỏ tươi bắt mắt. Nhà mình đã mua thử hai cái này để ăn, một cái màu đỏ và một cái màu khác. Giá cho mỗi một cái là 50 kron, tức là khoảng 197.000. Ok, bây giờ nhà mình đã đến Copenhagen. Phía đằng kia là vừa nãy là tàu điện ngầm này. Mình lên đây sẽ ra quảng trường. Đây. Và ngay gần quảng trường này sẽ là cái cảng Nyhavn luôn mọi người ạ. Đi bộ chắc là mấy phút thôi, 3 đến 4 phút. Cảng rất là gần đây. Đến đây thì mọi người nhớ ăn thử hot dog nha. Nhà mình cũng vừa ăn thử hot dog ở đây, có nhiều loại xúc xích khác những nước khác. Đây, phía trước này là cảng luôn rồi, tức là rất là gần bến tàu điện ngầm luôn. Và đi từ sân bay đến cảng này cũng là đi tàu số 2, đi khoảng 15 phút đi tàu là cũng đã đến đây được rồi.
Từ quảng trường vừa nãy, chỉ vài bước chân là chúng ta đã đến Nyhavn, biểu tượng nổi tiếng nhất của Copenhagen. Nyhavn nằm ngay trung tâm của Copenhagen, thủ đô của Đan Mạch và là thành phố lớn nhất trong khu vực Bắc Âu. Từ trên cao nhìn xuống, cảng Nyhavn hiện ra như một dải màu rực rỡ, vắt ngang trong lòng thành phố. Những ngôi nhà cổ đầy màu sắc cam, vàng, đỏ, xanh nằm san sát nhau, soi bóng xuống mặt nước tĩnh lặng của con kênh nhỏ. Phía bên phải là trung tâm Copenhagen hiện đại và sôi động, còn bên trái là khu phố cổ với những con đường lát đá, quán cà phê ngoài trời và những chiếc xe đạp dựng ngay ngắn ven đường. Một hình ảnh rất đặc trưng của Đan Mạch. Dù có thể bạn chưa từng đến Đan Mạch, nhưng chắc chắn bạn đã từng thấy hình ảnh những dãy nhà rực rỡ sắc màu soi bóng bên bờ kênh. Đó chính là Nyhavn. Đây, mình quay một vòng chỗ này cho mọi người xem nha. Nyhavn có nghĩa là bến cảng mới, nhưng thực ra nơi đây đã tồn tại từ thế kỷ thứ 17. Trước kia, đây là bến cảng nhộn nhịp của những chiếc thuyền buôn và thủy thủ. Ngày nay, Nyhavn đã trở thành một trong những điểm đến hút khách nhất của thành phố, với hàng loạt quán cà phê, nhà hàng và quán bar nằm dọc theo bờ kênh. Bạn có thể thấy các con thuyền cổ vẫn còn neo đậu, như một lời nhắc nhở về quá khứ hàng hải huy hoàng của Đan Mạch. Còn hiện tại thì nơi đây là thiên đường cho những buổi chiều thong thả. Mọi người ngồi ngoài trời, nhâm nhi một ly bia lạnh, cắn một miếng sandwich cá trích và ngắm nhìn cuộc sống trôi qua nhẹ nhàng trên mặt nước. Nếu đi vào mùa hè, không khí tại Nyhavn còn náo nhiệt hơn nữa, với nhạc sống, nghệ sĩ đường phố và rất nhiều du khách quốc tế. Nhưng dù là mùa nào, Nyhavn vẫn giữ nguyên sức hút của mình, không chỉ bởi vẻ đẹp mà còn bởi cảm giác hoài niệm và yên bình. Bây giờ nhà mình sẽ đi vào cửa hàng này và mua thử một suất churros nha. Đây là những thứ mà quán này bán nha mọi người. Quán này vừa bán kem này, vừa bán waffle này và churros. Churros ở đây thì có nhiều loại, có loại với sô-cô-la trắng, sô-cô-la đen, dâu, hạt dẻ và quế. Bánh churros truyền thống thường có hình trụ dài, nhỏ, được chiên ngập dầu cho đến khi chín vàng, giòn xốp. Sau đó chúng được phủ một lớp đường quế bên ngoài. Mình mời mọi người nha. Đây, ăn thử một cái churros. Giòn, ngọt vị quế. Được xây dựng từ thế kỷ 17, nơi đây từng là điểm neo đậu sầm uất của những con tàu buôn đến từ khắp châu Âu. Các thủy thủ sau những tháng dài lênh đênh trên biển thường tìm đến Nyhavn để nghỉ ngơi, ăn uống và vui chơi. Và chính từ đó, khu phố bắt đầu hình thành với những quán rượu, tiệm ăn, nhà trọ chen chúc bên kênh. Ngày nay, Nyhavn đã thay đổi nhiều, không còn ồn ào, bụi bặm như xưa, mà trở thành một trong những góc phố lãng mạn và rực rỡ nhất Copenhagen. Những ngôi nhà cổ đầy màu sắc dọc theo bờ kênh, đỏ, vàng, cam, xanh, được bảo tồn nguyên vẹn qua nhiều thế kỷ. Trong đó có cả căn nhà số 20, nơi nhà văn Hans Christian Andersen từng sinh sống và viết nên những câu chuyện cổ tích nổi tiếng. Bây giờ nhà mình đang trên đường đi ra một cái chợ.
street food, bán nhiều đồ ăn, cả đồ của Đan Mạch lẫn những đồ của nước khác, để ăn thử xem sao nha. Đây, bây giờ mình sẽ chỉ cần đi bộ qua cái cầu này là sẽ đến. Cầu này có cả bên đi bộ và bên đi xe đạp nha, mọi người đi đúng làn. Đấy. Cái street food market cũng ngay gần ở cái cảng này thôi. Chỉ cần đi qua cầu là đến. Bên này là mọi người đi xe đạp là chính, mình thấy rất là nhiều xe đạp ở thành phố này. Nhưng mà phải nói là sang đến Bắc Âu thì là cái gì cũng đắt hơn khá khá so với Đức. Ok, bây giờ nhà mình đang đi bộ qua cầu để qua phía bên kia sông nha. Phía bên trái này thì mình thấy người ta hay đi xe đạp này. Và còn phía bên tay phải này thì là dành cho người đi bộ. Đây là một cây cầu hiện đại nối liền hai bờ cảng nội thành. Người dân ở đây hay gọi vui cây cầu này là cầu hôn, bởi nhiều cặp đôi chọn nơi này làm điểm dừng chân, ngắm cảnh và trao nhau những khoảnh khắc lãng mạn. Hôm nay ở bên này nhiệt độ đang 12 độ C, rất là dễ chịu, không có quá lạnh cũng không có quá nóng. Cây cầu này có thiết kế rất độc đáo, như hai cánh tay vươn ra gặp nhau giữa sông. Khi bước đi trên cây cầu này, bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh Copenhagen với nước xanh, thuyền buồm và kiến trúc hiện đại hòa quyện cùng những công trình cổ. Ok, bây giờ nhà mình vẫn đang đi trên cầu. Đây, phía trước mặt mọi người là Full Market rồi. Tên là... Xin lỗi nếu mà mình đọc sai nha, Provence. Ngay sau khi qua cầu, chúng ta đến với một trong những điểm ăn uống ngoài trời hấp dẫn nhất Copenhagen, Provence Garderkoken, hay còn gọi là chợ ẩm thực bên cầu. Vừa vào cái nhà mình đã thấy ngay một gian hàng của Việt Nam này. Đây không phải là một khu chợ lớn theo kiểu truyền thống, mà là một không gian ăn uống ngoài trời với khoảng 15 đến 20 gian hàng. Mỗi gian mang lại một hương vị riêng, từ món ăn Đan Mạch truyền thống đến ẩm thực đường phố quốc tế như tacos Mexico, bánh bao châu Á, pizza Napoli hay burger Mỹ. Không khí ở đây rất thoải mái, trẻ trung và gần gũi. Bạn có thể gọi món, rồi tìm một chỗ ngồi trên những chiếc bàn gỗ dài, nhìn ra mặt nước, nơi thuyền bè lặng lẽ trôi qua và gió biển mang theo vị mặn mát rượi. Chợ thường mở cửa từ giữa tháng 4 đến giữa tháng 10, hoạt động mỗi ngày từ 11 giờ sáng đến khoảng 9 hoặc 10 giờ tối, tùy theo mùa và thời tiết. Vào những ngày hè nắng đẹp, nơi này gần như kín chỗ, bởi không gì tuyệt hơn là thưởng thức một chiếc hot dog Đan Mạch nóng hổi, kèm một ly bia lạnh trong ánh hoàng hôn Copenhagen. Đây là đồ ăn mà nhà mình vừa gọi, một suất khoai tây chiên cộng với một suất mực ống chiên, giá 298 kron, tức là khoảng 1.174.000 đồng. Và một cái bánh mì pate với giá 135 kron, tức là khoảng 532.000. Copenhagen là một thành phố rất đặc biệt, không ồn ào, không xa hoa chói lóa, nhưng có một vẻ đẹp nhẹ nhàng, thanh lịch và cực kỳ đáng yêu.
Chuyến đi hôm nay chỉ là một lát cắt nhỏ trong muôn vàn điều thú vị ở Copenhagen. Từ những quảng trường cổ kính, những con phố rợp bóng cây, cho tới chợ ẩm thực rộn ràng, tất cả đều mang đến cảm giác thân thiện, dễ chịu và khiến bạn muốn quay lại lần nữa. Hy vọng bạn có thể cảm nhận được phần nào vẻ đẹp của Copenhagen qua ống kính này. Nếu bạn thích video, đừng quên ấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo nhé.